Em có hỏi em đứng với anh mấy năm rồi thì có hỏi anh có dứt nghề im đây không anh? Có anh cái bỏ với vị nữa. Tại vì đi mũi lưới là được thêm cái nâu đây, xong rồi đem vô kho tiêu ăn cơm. Đây là anh Duyên mà cho đẻ con móng này, chứ thường có khâu tiêu là Duyên thôi mình không kho. Đầu tiên khách ăn rất là nhiều mà khen ngon. Món cá kho tiêu cái trương chừng 8 năm rồi là mình là đem món này tới để lên cho menu của quá mình phải trần qua nước sôi, xả nước lạnh cho quá vào cho được tự băm khi nó thơm rồi quá một cành nước mắm cho nước vào nút cá là thấm. Bắt đầu mình đem gia vị mì chính, ớt bột, tiêu xay, tiêu hạt, chút ớt xay thôi, tương ớt, xì dầu, tứa hồ am. Cái nước sốt lên sôi rồi bắt đầu mình cho cá vào. Cá này mình kho riu nhỏ lửa lại cho nó rạc nước, rồi từ từ nó sẽ thấm vô sẽ ngon hơn. Khoảng 15 phút rồi nó rạc nước rồi bắt đầu mình bỏ qua thố, xong mình kho sơ lại riu lửa nhỏ nhỏ mà cho khách dùng. Nhánh tiêu xanh này nó đẹp, nó thơm, cái hành khúc như nó hấp dẫn. Em có hỏi em đứng với anh mấy năm rồi thì có hỏi anh có dứt nghề im đây không anh? Bí tiền của anh anh mặc dù tuổi anh lớn nhưng mà cái hương vị là vẫn như xưa Duyên nha. Bún cũng được. Đúng đó là món ruột của anh hay giáo bọn em đó. Cái gì vô dĩ bọn em nè nghe. Họ hay kêu nấu cũng ok rồi mới gọi nhiều. Mình xíu tiêu xanh cho ngon lắm. Món này phải cay cay mới ngon được. Thì có xí rào này. Em mà vô coi anh phải bỏ với vị nữa. Em coi bỏ với vị vú này tới gặp tiên tử làm